Xin cả nhà mình hãy dành một tràng pháo tay cho bác sĩ, viện trưởng viện nghiên cứu y học sự sống Thái Nhân Sâm. Có một câu nói mà bác Râm rất là thích, đó là hãy làm cái gì lợi mình, lợi người và lợi chúng sinh. Trước đây thì người ta hay nói một câu là gì? Không làm gì hại mình, hại người và hại chúng sinh. Nhưng bác sĩ Sâm mong muốn tất cả chúng ta hãy khắc ghi câu làm cái gì mà lợi mình, lợi người, lợi chúng sinh, thì hãy cố gắng làm tất cả điều đó. Cho nên khi chúng ta vỗ tay và cười, tức là chúng ta đã có một cái năng lượng lớn nhất và một cái trạng thái rung động tần số năng lượng lớn nhất, và chúng ta sẽ khỏe hơn rất là nhiều. Nhưng chính cái năng lượng đó cũng giúp cho bác sĩ Sâm có một động lực lớn hơn để có thể chia sẻ tốt hơn cho mọi người. Cũng một cái năng lượng đó chúng ta có thể gửi cái năng lượng yêu thương và năng lượng thiện lành đến tất cả những người khác. Và chắc chắn cái khu đô thị Vạn Phúc này sẽ được nhận cái trường năng lượng yêu thương của chúng ta, đúng không ạ? Chúng ta có nghĩ vậy không ạ? Có thì hãy dành vào trong bàn tay thật lớn và một ngày hôm nay có phải là một ngày nhân duyên không ạ? Chúng ta có biết là tháng này là tháng bao nhiêu không ạ? Tháng 12. Tháng 12 có cái ngày gì ạ? Giáng sinh đúng không ạ? Ở đây không biết là có ai ở bên chỗ Thiên Chúa không? 1, 2, 3, 4. Rất là nhiều người, 5 người. Rất là tuyệt vời ạ. Chúng ta có biết cái ý nghĩa của ngày Chủ nhật là gì không ạ? Xin mời anh Nhật là một người có thể chia sẻ một chút là theo anh về cái ý nghĩa của cái ngày Chủ nhật. Dạ thưa thầy, ngày Chủ nhật là ngày để chúng ta nghỉ ngơi sau một tuần việc. Ngày chúng ta dành để chăm sóc, yêu thương bản thân mình, và đặc biệt hơn sẽ là dành cho Thiên Chúa. Tuyệt vời quá, chúng ta hãy dành cho anh Nhật một tràng một tay rất lớn đấy ạ. Ngày Chủ nhật hay ngày Chúa nhật đều giống nhau đúng không ạ? Tại sao người ta gọi là ngày Chủ nhật? Đó là ngày chúng ta hoàn toàn làm chủ. Làm chủ gì? Làm chủ thời gian của mình, làm chủ thân tâm trí của mình. Chúng ta được làm những cái gì mà chúng ta mong muốn khát khao, chứ không phải làm những gì mà người khác. Và khi mà bác Sâm có tìm hiểu thì có thể cái ngày này là ngày mà chúng ta quay trở về với gì ạ? Với chính mình. Nhưng mà tại sao người ta lại nói là ngày Chúa nhật? Khi bác Sâm tìm hiểu thì người ta nói là thân thể này của chúng ta chính là đền thờ của gì? Của Thiên Chúa. Và chúng ta chăm sóc cái thân thể này cũng chính là chúng ta đang chăm sóc cho cái gì? Cái đền thờ đó. Và khi mà chúng ta hiểu ra được một điều, yêu và kính Chúa chính là yêu và kính trọng tất cả những người xung quanh mình. Yêu và kính trọng chính bản thân mình một cách sâu sắc nhất. Có đúng vậy không ạ? Có phải là Chúa dạy như vậy đúng không ạ? Tất cả làm sao? Bởi vì Chúa đang hiện diện ở trong tất cả mỗi một chúng ta ở đây. Và chúng ta chăm sóc cho cái thân thể này. Đó là điều gì? Điều mà chúng ta đang đền ơn và báo ơn hồng ân của của Chúa cho chúng ta. Có phải vậy không ạ? Cho nên chính cái ngày này, tất cả chúng ta đang ở đây chính là những người đang biết yêu thương chính mình, đang là những người tự làm chủ được chính cái thời gian, sức khỏe và cuộc đời của mình. Còn tất cả những người nào, cho dù là ông chủ gì đi chăng nữa, nhưng ngày Chủ nhật mà không tự làm chủ được chính mình, thì ông đó cũng là kẻ đi làm
làm thuê. Cho nên chúng ta hãy dành một tràng pháo tay chúc mừng các ông chủ bà chủ đang ngồi ở đây đó. Chúng ta mới thực sự là những gì? Ông chủ bà chủ, có đúng vậy không ạ? Làm chủ thời gian của mình. Và chúng ta có biết là cái chủ đề ngày hôm nay nói về cái gì không ạ? Chúng ta đã xem chủ đề ngày hôm nay nói về cái gì chưa? Chăm sóc tuổi dậy thì. Chăm sóc sức khỏe chủ động cho tuổi dậy thì. Thưa với quý vị, đây là một cái chủ đề mà thực sự vô cùng quan trọng. Ở đây ai là đang có con hoặc là có cháu của chúng ta đang ở tuổi dậy thì giơ tay ạ. Vâng, vô cùng quan trọng đó quý vị. Bác sĩ Sâm rất là tâm đắc một câu nói. Đó là nhìn cây để sửa đất và nhìn con để sửa ai ạ? Sửa chỉ mình. Chúng ta có biết là bây giờ con của chúng ta cần gì không ạ? Con của chúng ta, cháu của chúng ta cần gì không ạ? Chúng ta có biết được không ạ? Ai thấu hiểu được con của mình đang ở tuổi phải dậy thì con mình cần gì? Chia tay có thể chia sẻ một chút ạ? Anh có thể chia sẻ một chút? Quan tâm. Nhiều khi bậc con thì do tính tình, Ừ. nhưng mà cái tâm tư của trẻ nhỏ thì nó không biết bộc lộ ra, không thể bộc lộ với cha với mẹ, nhưng bộc lộ với lý thì nó hay không là nó không biết gọi là tâm sự với cái ai, rồi đâm ra đứa trẻ nó trầm cảm, nó gọi là Cảm ơn anh. cái trường hợp mình cũng giống như Con của hồi lúc mình còn đi học, Vâng. nói vậy là khi nó không, nó với mình coi như là bạn thì mình mới hiểu được những đứa trẻ này. Chứ mình không gặp trường hợp mình như những đứa trẻ đó coi như là tuyệt vời quá, cho anh một tràng pháo tay thật lớn đấy ạ. Rất là tuyệt vời. Tức là con mình đang cần sự quan tâm, thấu hiểu và yêu thương, đúng không ạ? Rất là tuyệt vời. Vâng, anh có thể cho mọi người biết được là cái tuổi teen của trẻ em bây giờ các con cần cái điều gì nhất ở bố mẹ, ở thầy cô giáo và ở xã hội? Theo anh. bác sĩ thì theo cá nhân thì tuổi trẻ bây giờ nó cần sự quan tâm chia sẻ từ những người đi trước, nhưng là cái sự kết nối hiện giờ thì nó bị khoảng cách, thế cho nên là để tiếp thu được những cái trải nghiệm mà những người đi trước đã từng là, chắc là cũng cần nhà trường, gia đình, xã hội cùng hỗ trợ có thể làm cho đứa trẻ tiếp thu được những cái đúng đắn nhất. Vâng, cảm ơn anh. Cho anh một tràng pháo tay thật lớn đấy ạ. Có một câu nói mà bác Sam muốn tặng tất cả mọi người chúng ta đang suy nghĩ, đó là gì? Vẽ đường cho hươu chạy. Nhưng nếu như chúng ta không biết vẽ đường thì hươu sẽ không biết chạy đi đường nào. Có 3 thứ mà hầu hết bố mẹ, thầy cô, xã hội rất ít khi đề cập. Đó là dạy con về gì? Về tiền là thứ nhà trường và thầy cô giáo cũng như bố mẹ rất ít khi dạy cho con thấu hiểu về giá trị của đồng gì? Đồng tiền. Thứ hai là rất ít khi dạy cho con biết cách yêu đương đúng nghĩa. Thứ ba, rất ít người dạy cho con biết thế nào là sinh lý của tuổi dậy thì.
Nhưng những thứ đó là con của chúng ta lại đang rất gì? Rất cần. Mà hầu như bố mẹ, xã hội, thầy cô giáo ít khi dạy và đề cập. Có phải vô lý không ạ? Chúng ta bắt con chúng ta học đủ cái thứ ở trên đời, nhưng những cái cần nhất cho cuộc sống của con thì không ai đề cập đến. Một cái xã hội giáo dục của chúng ta hiện nay đang dạy để phải làm như thế này, phải làm như thế này, nhưng chưa ai dạy cho các con phải sống thế nào. Thực sự chúng ta cần phải suy nghĩ một cách nghiêm túc. Đã bao giờ chúng ta đặt ra một câu hỏi là một người bố, làm một người mẹ lăn lộn vất vả hy sinh kiếm thật nhiều tiền nói là vì con, nhưng đã bao giờ thực sự vì con chưa? Tao phải làm việc đêm, làm việc ngày chưa đủ rồi, trong cái này tối đi giao lưu, đi tiếp khách, tất cả này bảo là vì vợ, vì con, vì cuộc sống của con. Đã phải vì con chưa? Hay là vì mình? Hay để mà thỏa mãn cái gì? Tham chức, tham quyền, tham tiền của chính mình để thể hiện. Chứ đã bao giờ đặt ra một câu hỏi là con của mình cần gì chưa? Lấy lý do là chúng ta phải đi làm cả ngày thứ bảy, cả ngày chủ nhật, nhưng đã bao giờ chúng ta ngồi với con 1 tiếng đồng hồ để chúng ta tâm sự? Đã bao giờ chúng ta đưa con đi chơi ngày thứ bảy, ngày chủ nhật để chúng ta kết nối và tâm sự với con hay chưa? Có phải vậy không quý vị? Và một xã hội, thưa với quý vị, chúng ta đang mất kết nối với những người thân yêu của mình nhiều nhất. Một xã hội mà chúng ta chỉ cần ấn một nút thôi, chúng ta có thể kết nối với thế giới, nhưng chúng ta đang mất kết nối ngay với những đứa con thân yêu của mình, đặc biệt là tuổi dậy thì. Và đã có bao nhiêu cái đau lòng xảy ra khi chúng ta không hiểu con của mình. Chúng ta mất đi kết nối với con của mình. Đi học về, cha một điện thoại, mẹ một điện thoại, con một điện thoại, ăn xong rồi là con đóng cửa phòng, ở trong phòng suốt. Không có giao tiếp, không có chia sẻ, không có tâm sự. Và cái bữa ăn tối của chúng ta đã mất đi cái ý nghĩa thiêng liêng của nó từ bao giờ. Chưa kịp ăn thì đẩy con đi học hết lớp này sang lớp khác, học nào là ngoại ngữ, nào là cái này, nào là cái khác. Những thứ chúng ta cần học nhất là học để sống ngay trong cái ngôi nhà của chúng ta đã không còn nữa rồi. Bao nhiêu người ở đây có được một bữa ăn tối đầm ấm cùng với cả gia đình để yêu thương, để chia sẻ đúng nghĩa, thì giơ tay cho mọi người ngưỡng mộ một chút. Chúng ta hãy tự tin nha, giơ tay lên cho mọi người ngưỡng mộ. 1, 2, chào 2 người phía sau một tràng pháo tay thật lớn đó. Thưa quý vị, chúng ta thường nghĩ quá nhiều thứ, chúng ta muốn làm điều thứ, nhưng mà chỉ cần một bữa cơm tối thôi, đúng nghĩa là ăn để nuôi thân, ăn để nuôi tâm, ăn để nuôi trí, ăn để nuôi dưỡng tâm hồn, để nuôi trí tuệ. Mà bây giờ cái bữa ăn đó hầu như không còn trong gia đình thời đại mới nữa rồi. Và chúng ta đang xa rời với cuộc sống, xa rời một cách trầm trọng, nhưng chúng ta lại nghĩ rằng chúng ta có thể thống trị và chúng ta có thể kiểm soát cả cái thế giới này, nhưng ngay cả một bữa ăn không kiểm soát được. Vậy thì chúng ta hãy quay trở về, đó là cả cuộc đời này chúng ta lao tâm khổ tứ, làm ngày làm đêm để làm cái gì? Chúng ta bao giờ đặt ra câu hỏi này chưa? Hay là để cố gắng tất cả mọi thứ để kiếm một cái nhà, rồi chưa đủ rồi là mua thêm một cái nhà nữa, mua thêm một miếng đất nữa, và khi nào cũng đang chuẩn bị sống và rụt cái chết. Vô nghĩa quá quý vị ạ. Và ngày hôm nay cái chủ đề này bác Hiệp Sâm muốn chia sẻ và muốn đánh thức một điều,
đó là chúng ta hãy đặt ra một câu hỏi: có phải thực sự ta lao tâm khổ tứ làm cái này vì con hay chưa? Cái tuổi dậy thì này, nếu như chúng ta không kết nối được với con thì chúng ta sẽ xa rời con mãi. Bởi vì 3 năm của tuổi phổ thông trung học là cái tuổi dậy thì, là cái tuổi đó mà sau đó rồi con sẽ đi học chuyên nghiệp và con sẽ xa rời vòng tay của bố mẹ. Và khi đó chúng ta không còn kết nối được với con nữa. Có phải vậy không quý vị? Có phải vậy không ạ? Không có thời gian để những bậc làm cha làm mẹ sửa sai đâu. Nếu như cái thời gian này chúng ta không kết nối, không chăm sóc, không thấu hiểu được con của mình, và con để cho con bơ vơ giữa một thời đại đầy rẫy thông tin tiêu cực, để cho con tự tìm hiểu tất cả những cái nguồn thông tin một cách sai lệch ở trên tất cả những nền tảng mạng xã hội, thì điều gì xảy ra với một tâm hồn của con trẻ khi đang như một tờ giấy trắng mà người ta vẽ lên đó đủ cái thứ tiêu cực của cuộc đời này? Và nếu như chúng ta không kịp nhìn lại thì sau 3 năm học cấp 3, con của chúng ta bước vào ngưỡng cửa của cuộc đời, đó là học chuyên nghiệp, và cuối cùng chúng ta mất kết nối với con. Đúng vậy không quý vị? Có đúng vậy không ạ? Vô cùng quan trọng. Cho nên ngày hôm nay chúc mừng tất cả các anh chị em chúng ta đã đủ nhân duyên để đến đây, để nghe bác sĩ Sâm nói những điều này. Bởi vì chính chúng ta sẽ là những người làm bố, sẽ là những người làm mẹ, sẽ là những người làm ông làm bà, sẽ thức tỉnh. Và khi chúng ta thức tỉnh được trong gia đình của chúng ta có thể thức tỉnh được cả cái xã hội ngoài kia. Cho nên chúng ta hãy dành cho chính chúng ta một tràng pháo tay thật lớn đấy ạ. Và tràng pháo tay để cảm ơn cái người đã giới thiệu cái chương trình này ra. Vậy thì chăm sóc toàn diện, người ta ví cái giai đoạn này từ trẻ em sang người trưởng thành ví như mùa xuân thứ hai, là một cái bước khởi đầu. Và đây chính là một cái thời điểm mà tắc thân, tâm trí và cảm xúc. Giai đoạn này là giai đoạn tăng tốc mọi thứ, cả thân, cả tâm, cả trí và cả linh hồn nữa, nếu như chăm sóc đúng. Thì đây sẽ là giai đoạn vàng để định hình cuộc đời của một đứa trẻ. Nhớ ạ, đây là giai đoạn vàng để định hình ra sức khỏe, định hình ra nhân cách, để định hình cuộc đời của đứa trẻ. Và chúng ta luôn luôn bơ vơ đặt ra một câu hỏi là không biết con sau này khi thi học xong lớp 12 định hướng cho con thi cái gì, làm nghề gì. Nếu như chúng ta không thấu hiểu được con của mình, liệu chúng ta có thể tư vấn cái nghề phù hợp với con được không ạ? Không. Câu trả lời là không. Và chúng ta đưa ra những lời khuyên theo ý của bố mẹ chứ không phải là mong muốn khát khao của đứa con. Có phải là bố mẹ mà làm thầy thuốc thì cứ mong muốn con học y không? Bố mẹ mà làm ngân hàng thì cứ khuyên con vào ngân hàng không? Bố mẹ mà làm công an thì cứ nói mày vào công an đi, đúng không? Tức là chúng ta đã áp đặt một cái tư duy của chính mình chứ không phải là con muốn gì. Cho nên cái giai đoạn này nó định hình cái nhân cách, định hình cuộc đời của con giai đoạn này, cả thể chất, cả tâm lý, cả sinh lý. Vậy thì có thể nói đây là một cái giai đoạn vô cùng quan trọng của cuộc đời. Đối với nữ từ 9 đến 13 tuổi, nam 10 đến 15 tuổi là một cái giai đoạn mà nó có thể thay đổi rất nhiều. Tuổi dậy thì này là tăng tốc, sống khỏe và năng. Vậy thì cái giai đoạn này, nhưng có một thực tế hiện nay chúng ta thấy một cái điều rất là nguy hiểm, đó là tuổi dậy thì đến gì? Đến sớm.
tuổi dậy thì đến sớm mà người bố, người mẹ không thấu hiểu thì con của chúng ta đang rơi vào trạng thái khủng hoảng về tâm sinh lý. Nếu chúng ta không hiểu được này thì một đứa trẻ 7-8 tuổi, một đứa bé gái 7-8 tuổi mà có kinh nguyệt thì chúng ta thấy nó khủng hoảng như thế nào quý vị ạ? Đây là hậu quả của một cái xã hội, đây hậu quả của một cái sai lệch về lối sống, sai lệch về dinh dưỡng. Cho nên là gì? Nếu như mà đứa trẻ dậy thì sớm, nó sẽ biến đổi tâm sinh lý một cách rất sâu sắc. Là giai đoạn tăng tốc về thân, tâm trí và cảm xúc, là cơ hội vàng. Nhớ ạ, là thời điểm vàng để tăng trưởng về thể chất, cũng là giai đoạn vàng để tăng trưởng về chiều cao. Đừng để như cô lúc này nói là 3 mét mà chia đôi. Đó. Và định hình nhân cách, đạo đức, trí tuệ và bản lĩnh. Vậy thì quý vị nói là giai đoạn này có quan trọng không ạ? Nó vô cùng quan trọng. Cho nên giai đoạn này là giai đoạn mà tôi mong chúng ta hãy quan tâm, thấu hiểu và chăm sóc con một cách gì đúng đắn. Được không ạ? Chúng ta có quyết tâm không ạ? Quyết tâm nha. Vậy thì chăm sóc tuổi dậy thì có mấy cái trụ cột mà bắt buộc chúng ta cần phải lưu ý này. Một, đó là thân. Đối với chăm sóc thân thì làm sao để con của chúng ta có một cái thể lực tốt nhất? Đó là chú ý 3 thứ thôi. Một là dinh dưỡng, 2 là vận động và 3 là giấc ngủ. Hãy nhớ dinh dưỡng cho con như thế nào trong giai đoạn này, hướng dẫn cho con vận động ra làm sao và giấc ngủ như thế nào. Hiện nay vận động cũng sai, ăn cũng sai, ngủ cũng sai. Tâm, chăm sóc tâm thì thế nào? Đây là giai đoạn biến đổi về cảm xúc tâm sinh lý nhiều nhất. Đây là giai đoạn nổi loạn của các cháu. Đây là giai đoạn các cháu muốn thể hiện và muốn làm người lớn, nhưng lại còn chưa đủ. Cho nên đây, cái giai đoạn này là giai đoạn biến chuyển về gì? Cảm xúc. Rồi trí. Giai đoạn này là giai đoạn các con đứng trước một cái rừng kiến thức và các con sẽ không biết đâu là kiến thức đúng đắn và không biết đâu là những thông tin. Bởi vì lên mạng một điều khủng khiếp nhất đó là các con chỉ cần vào TikTok thôi, xem một video nào đó thôi thì ngay là và lập tức trên tường của các em xuất hiện đầy rẫy những video cùng chủ đề đó. Ví dụ một bạn nam nhìn thấy một ảnh một cô gái nào đó hoặc là một cái video nào sexy nào đó, chỉ cần nhấn vào đó xem thì ngay và lập tức trên tường của em đó hoàn toàn xuất hiện rất nhiều những cái video clip cùng chủ đề đó và các em sẽ không bao giờ thoát ra được. Đây là điều cực kỳ nguy hiểm của cái nền tảng gọi là cái gì? Thuật toán. Có nghĩa là chỉ cần một em nam thôi, 13-15 tuổi thôi, xem một cái video nào đó nhạy cảm thôi thì ngay và lập tức khi mở ra cái là toàn bộ tất cả những cái video cùng chủ đề nó gì xuất hiện liên tục. Nếu chúng ta không biết quản trị thì đây là điều cực kỳ nguy hiểm và định hướng cái tư duy sai lầm. Chúng ta đang sống trong một cái môi trường đầy dẫy kiến thức nhưng là thiếu trí tuệ, thiếu định hướng. Và cái linh là không hiểu được giá trị sống, đạo đức sống và kết nối. Không phải là trẻ em đâu mà ngay cả người lớn của chúng ta cũng không hiểu được cái giá trị sống, không hiểu được cái đạo lý và không kết nối được, chứ đừng nói là em. Vậy thì liệu chúng ta cũng có phải là chúng ta cũng phải điều chỉnh lại những cái này rồi chúng ta mới chăm được con không? Một trong những thứ hiện nay mà người ta đang nói đó là căn bệnh di truyền lối sống. Và người ta cảnh báo là gì? Người mẹ trong gia đình
Tại sao người ta gọi là phúc đức tài mẫu? Người mẹ trong gia đình sẽ quyết định sức khỏe, nhân cách, đạo đức của con và quyết định bệnh tật của gì? Cả nhà đó, chứ không đơn giản đâu quý vị. Đó. Giúp các em phải khỏe mạnh thể chất và ảnh hưởng các em trưởng thành vững vàng, yêu thương chính mình, hòa hợp với tự nhiên và sống có ý thức. Cho nên đây có thể nói là đây là 4 trụ cột mà chúng ta cần phải quan tâm, cần phải để ý, chứ không phải là chỉ cho con gì tiền ra, sáng ra mày muốn ăn gì đó, ít tiền này ra ngoài kia mà ăn gì thì ăn. Mẹ không bao giờ lo bữa sáng cho con cả, đó là đang thiếu trách nhiệm. Bữa ăn không phải đơn thuần là ăn cầm cái vật chất, mà nếu như một người mẹ dậy sớm nấu cho con một bữa ăn sáng, đó là nấu ăn để nuôi dưỡng cả cảm xúc, nuôi dưỡng cả tinh thần, nuôi dưỡng cả tất cả, chứ không phải là quăng cho con mấy chục ngàn rồi ra ngoài cái ăn gì. Và có rất nhiều đứa nó nhìn ăn để lấy tiền chơi game, nhưng bố mẹ không bao giờ biết điều đó, cứ nghĩ là cho con tiền ra ngoài ăn sáng. Vậy thì chăm sóc dinh dưỡng của chúng ta đối với con phải chăm sóc cái gì? Một là nguyên tắc dinh dưỡng, năng lượng cân đối lành mạnh và không ép con ăn, hay để cho con tự do lựa chọn, nhưng hãy hướng dẫn cho con ăn như thế nào cho đúng. Và chúng ta phải là những người tự có kiến thức. Thực phẩm tươi sống, hướng dẫn cho con ăn những loại thức ăn lành mạnh, live food, chứ đừng ăn những thức ăn diet food. Hiện nay một thực tế hiện nay đó là tuổi học sinh là tuổi mà ăn nhiều thức ăn vặt nhất, là tuổi ăn nhiều thức ăn fast food nhất, là tuổi ăn nhiều thức ăn vỉa hè nhiều nhất, là tuổi mà ăn gì? Những loại thức ăn rỗng, những thức ăn độc hại nhiều nhất. Tất cả những quán gần trường học là những quán mà hầu như chất lượng an toàn vệ sinh thực phẩm rất kém. Cho nên chúng ta hãy quan tâm cái này, đừng để cho con cho tiền con ăn vặt. Chúng ta không hiểu được cái tác hại của nó vô cùng khủng khiếp đâu. Nào là chất bảo quản, nào là chất kích thích, nào là chất tăng trưởng, nào là chất tạo. Đó là chưa kể là còn hút thuốc, còn nó chưa kể là đủ cái thứ nữa. Đây là cái điều mà chúng ta hết sức lưu ý. Đó. Rồi, cần bổ sung các chất gì? Chất dinh dưỡng đạm chất lượng cao, đặc biệt đó là bổ sung vi chất dinh dưỡng. Tuổi vị thành niên là tuổi đang cần sự tăng trưởng phát triển về cả thể chất lẫn tinh thần, cho nên cần phải làm sao để giúp cho các cháu phát triển về gì? Về cái thể chất này một cách gì? Tối ưu. Nước hydrogen ion kiềm là loại để chúng ta làm sạch, để chúng ta gì? Phát triển. Chúng ta hiểu cái chỗ này không ạ? Rồi, nên hạn chế tất cả những cái thực phẩm này, nên hạn chế các cháu những thức ăn gì? Nhanh, những loại nước ngọt có ga. Thưa với quý vị, hiện nay các cháu đang có một thứ rất hay dùng các loại nước ngọt đóng chai, đóng lon, trà sữa. Bởi vì chúng ta biết được tất cả những cái đó nó có cái gì? Nó có đường hóa học, nó có chất bảo quản, nó có hương liệu tổng hợp và có ga. Thì tất cả những cái đó nó mang tính gì? Mang tính axit. Vậy thì chúng ta đã biết rồi, những loại nước đó không phải là những loại nước tốt cho các cháu. Nhưng tuổi học trò lại là tuổi sử dụng cái đó nhiều nhất. Chúng ta hiểu không ạ? Đây là cái điều. Vậy thì dinh dưỡng đóng vai trò vô cùng quan trọng, nhu cầu năng lượng cao để phát triển, bởi vì giai đoạn này là năng lượng cần để phát triển về thể chất, cần phải phát triển về tinh thần, và giai đoạn này là các cháu học tập rất nhiều cho nên cần phải năng lượng tốt. Cho nên là gì? Việc uống đủ nước, đặc biệt là nước hydrogen ion kiềm, giúp kiềm hóa, chống oxy hóa, tạo môi trường thuận lợi cho sự phát triển bền vững. Đó.
Đây là cái điều mà chúng ta cần phải lưu ý quan tâm. Đừng để các cháu ăn các đồ ăn vặt, ăn sẵn, được không ạ? Chứ đừng có cho các cháu tiền. Ăn sáng cũng ra gì? Ngoài quán. Ăn trưa cũng ra ngoài quán, ăn vặt. Mà tất cả những loại thức ăn vặt đó không phải là thức ăn để nuôi dưỡng. Đó, cho nên là chăm sóc về thân thì vấn đề đầu tiên là chúng ta nhớ cho gì? Dinh dưỡng. Thứ hai là chăm sóc về vận động và giấc ngủ. Cái tuổi này là tuổi mà ít có thời gian để gì? Sáng học, trưa học, chiều học, tối học, có thời gian để vận động không ạ? Rất ít thời gian để vận động. Thứ hai là giấc ngủ thì sao ạ? Một thực tế hiện nay tuổi dậy thì là tuổi mà thức khuya, dậy muộn. Nó đảo lộn cái đồng hồ gì? Đồng hồ sinh học. Đa số là 11, 12, 1, 2 giờ đêm chưa ngủ. Và như vậy thì chúng ta biết là khoảng thời gian từ 11 giờ đêm đến 3 giờ sáng là thời gian gan và mật đào thải độc tố vô cùng quan trọng. Nếu như chúng ta thức khuya, ngay lập tức ngày mai chúng ta mệt mỏi, chúng ta uể oải, cơ thể của chúng ta không đào thải được độc tố nữa. Nó sẽ ảnh hưởng rất lớn tới sức khỏe của gì? Của các cháu. Đúng không ạ? Cho nên chúng ta lưu ý. Vậy thì nên khuyến khích các cháu là cân bằng, cần phải học tập, nhưng mà cần phải gì? Luyện tập thể dục, môn gì cũng được hết. Các cháu thích môn gì chúng ta hãy hướng dẫn cho các cháu. Có thể tập thể dục, có thể tập yoga, tập bơi lội, vân vân, tất cả những cái đó để giúp cho chúng ta cân bằng giữa gì? Hoạt động trí não và hoạt động thể chất. Bởi vì hoạt động thể chất là một trong những phương pháp để giúp cho các cháu tăng trưởng về thể lực và chiều gì? Chiều cao. Hãy nhớ cho bác sĩ Sâm này, chiều cao của một đứa trẻ quyết định 25% là do gen, còn 70% còn lại là do luyện tập, là do chế độ dinh dưỡng và do bệnh tật của các cháu. Cho nên bố mẹ của chúng ta không được cao, nhưng con của chúng ta hoàn toàn có điều kiện để cao hơn mình nếu như chúng ta được nuôi dưỡng trong một môi trường gì tốt. Và giai đoạn này người ta gọi là giai đoạn thời kỳ vàng để tăng trưởng về chiều cao. Cho nên là chúng ta hãy tập cho các cháu vận động và đảm bảo giấc ngủ. Chúng ta đã bao giờ nghe một cái câu đó là gì? Nuôi con trong khi ngủ chưa ạ? Đã bao giờ chúng ta nghe cái cụm từ này chưa ạ? Đặc biệt là trẻ em. Nuôi con trong khi ngủ. Một giấc ngủ ngon là giấc ngủ các cháu phát triển tốt nhất về chiều cao, bởi vì trong giấc ngủ thì hormone, người ta gọi là hormone growth hormone, hormone tăng trưởng phát triển nhiều nhất, sản xuất nhiều nhất vào ban đêm, nhớ à. Cho nên người ta nói là nuôi con trong khi ngủ là vì vậy. Hãy đảm bảo một giấc ngủ tốt, tức là làm sao để tạo điều kiện. Và một giấc ngủ không tốt khi các cháu ôm điện thoại quá nhiều, sóng wifi nó không tốt cho các cháu đâu. Cho nên cần phải có một cái ánh sáng phù hợp, cần phải tắt wifi đi. Và trước khi đi ngủ thì nên bảo là các cháu phải đi ngủ trước 11 giờ. Được không ạ? Cho nên cái giấc ngủ đối với tuổi vị thành niên, bởi vì chúng ta biết này, tất cả những người nào mà nghiện điện thoại trong cái tuổi này rất dễ có nguy cơ suy giảm số lượng và chất lượng của gì ạ? Của tinh trùng. Nhớ ạ, suy giảm số lượng và chất lượng của tinh trùng do nhiễm sóng điện tử. Đó. Vậy thì chăm sóc thân chúng ta cần phải tư vấn về giáo dục, cần phải giúp cho trẻ hiểu vệ sinh cá nhân, hỗ trợ về tinh thần. Có thể nói đây là cái giai đoạn mà các cháu rất cần được thấu hiểu, rất cần được bố mẹ kết nối để hướng dẫn cho các cháu những phương pháp ăn uống đúng, ngủ đúng, tinh thần đúng. Đó. Vậy thì chăm sóc về tâm, có thể nói tất cả những điều này là tất cả mọi thứ mà chúng ta đang lo lắng, đúng không ạ? Tức là cái tuổi này là tuổi dễ nổi loạn, tuổi này là tuổi dễ bị mất kết nối. Vậy thì chúng ta chăm sóc cái gì? Hiểu và quản trị được cảm xúc của trẻ. Vậy thì chúng ta sẽ giúp cho các cháu gọi tên được cảm xúc. Cháu đang giận, đang vui hoặc là đang buồn, đang lo lắng gì đó,
Thứ hai là khuyến khích cháu biểu đạt cái cảm xúc mà cháu đang nhận được. Tại sao có một thứ đó là các cháu ít khi tâm sự với gì? Với bố mẹ. Giống như anh nói á, đôi khi các cháu tâm sự ở trên mạng nhưng mà ít khi tâm sự với gì? Người thân và bạn bè. Thì phải giúp các cháu, một là phải gọi tên được cái cảm xúc của các cháu. Ngày hôm nay con buồn thì có cái gì con buồn hay không? Hoặc là ngày hôm nay con đi học về có vấn đề gì hay không, mà chúng ta hãy quan sát cái nét mặt, cái cử chỉ của cháu là chúng ta biết được tâm trạng của con đang gọi gì, đang có vấn đề gì, và khích lệ con gì, gọi tên. Sau đó là có thể viết nhật ký cảm xúc để chúng ta bày tỏ. Sau đó là gì? Điều chỉnh cảm xúc. Phải nhận diện được nó, gọi tên được nó, sau đó điều chỉnh được cái cảm xúc đó. Ở nước ngoài thì người ta khuyến khích là gì? Trẻ thiền, hít thở sâu để quản trị cảm xúc. Chúng ta đã từng học rồi ạ. Một trong những cách quản trị cảm xúc đó là gì? Đạp gì? Khi mà cơn bức xúc, cơn bực bội, cơn tức giận mà tăng lên thì chúng ta làm cái việc gì? Đạp phanh và đạp phanh, nhớ. Vậy thì khi mà con đang bức xúc, con đang nóng giận một cái gì đó, thì hãy nói với con: stop, dừng lại. Không suy nghĩ, không nói, không hành động gì hết. Và hãy nói con: hít thở sâu. Chỉ cần hít thở sâu 3 hơi thôi thì ngay và lập tức cơn giận đã mất đi. Chúng ta hiểu chỗ nào không ạ? Cho nên quản trị cái cảm xúc này. Vậy thì kể cả chúng ta cũng vậy, khi mà cơn giận nó dâng trào, hãy nhớ cho bác sĩ Sâm là gì? Dừng lại hết. Hít thở thật sâu, hít một hơi thật sâu để chúng ta hít vào những cái yêu thương, và thở ra gì? Thở ra thật dài. Thở ra tất cả những cái muộn phiền, thở ra tất cả những cái bực bội, thở ra tất cả những cái chán nản ở trong người của chúng ta. Có phải là khi mà chúng ta chán nản hay chúng ta hay thở gì? Thở dài. Thì hít sâu, chậm và thở ra, đó là cách để chúng ta kiểm soát cảm xúc. Và con của chúng ta cũng vậy. Và giao tiếp, tạo ra không gian để trẻ có thể tâm sự, an tâm chia sẻ. Vậy thì có một thứ mà thầy hay nói là gì? Cha mẹ của chúng ta đôi khi lại là những người mất kết nối với con của mình. Có phải là đôi khi chúng ta không tâm sự được với con không ạ? Nói nó không nghe, nói nó ngặng đi học về cái là bắt đầu ăn xong là đóng cửa rầm vào học rồi đi ngủ, sáng mai là đi dậy sớm rồi. Đó là chưa kể mà những ông bố nào mà gì hay đi nhậu nữa thì gì về thì con đã đóng cửa đi ngủ rồi, mà sáng mai dậy thì mình đang ngủ thì con đã đi rồi. Và như vậy mất đi kết nối, mất đi cái kết nối. Vậy thì có thể nói này, giai đoạn này là giai đoạn chúng ta cần phải quan tâm, cần phải lắng nghe, cần phải hiểu được con đang có những biểu hiện thay đổi về cảm xúc gì. Và thưa với tất cả quý vị, tại thời điểm này, một trong những căn bệnh đang rất là cấp thiết ở tuổi này, đó là tự kỷ trầm cảm. Trầm cảm nhiều vô cùng luôn. Tôi gặp rất nhiều người mẹ than: bác ơi cứu em, con em bây giờ nó vậy, nó phải nghỉ học, nó phải bỏ học, nó về cái là nó đóng cửa lại, nó không giao tiếp với ai, nó không thèm nói chuyện với bất kỳ ai hết, suốt ngày nó vào trên mạng thôi. Bây giờ bố mẹ nói không được, mà bố mẹ cũng không đủ cái trình độ để nói, bởi vì sang cái giai đoạn trầm cảm này và đã có những cái hiện tượng đau lòng. Đó là khi con đã bị trầm cảm rồi thì đến lớp là học sa sút, đúng không ạ? Học sa sút thì đến khi đi họp phụ huynh là cô thầy phê bình. Vậy thì điều gì xảy ra khi mà đi họp phụ huynh mà bị cô thầy phê bình ạ? Về nhà là gì? La mắng: đồ này đồ ngu, đồ vô dụng, tao nuôi mày ăn học, tao lo tất cả cho mày ăn học mà mày học như thế nào à? Và giống như một giọt nước
tràn ly, một giọt nước tràn ly, và đã có những đứa trẻ quyến sinh. Có không ạ? Đây là một nỗi đau cực kỳ khủng khiếp. Nếu như chúng ta không thấu hiểu được cái cảm xúc của con trẻ, chúng ta không đồng cảm được điều đó. Cho nên đừng có lấy lý do là bố mẹ phải lo làm ăn để nuôi con, mà hãy trả lời là tôi làm cái điều này có phải thực sự yêu thương con đúng nghĩa hay không? Ta đã dành một tuần, đã dành được bao nhiêu thời gian để tâm sự và nói chuyện với con hay chưa? Con của chúng ta cần cái điều đó. Nhưng chúng ta luôn luôn nói là tao phải đi làm để đi nuôi bay ăn học. Có đúng không ạ? Cái câu cửa miệng là chúng ta hay nói cái câu đó không ạ? Nhưng con của chúng ta cần là gì? Tối về mẹ bớt cái điện thoại đi, cha bớt cái điện thoại đi, cha bớt xem bóng đá đi, cha bớt xem tivi đi, tâm sự với con học đó, mình lại ngồi cạnh con, động viên con một câu thôi. Đã bao giờ chúng ta làm điều đó chưa? Đó, cho nên chăm sóc về tâm cần phải giúp cho con hiểu, nhận diện được những cái bức xúc của con. Nói con hãy thoát ra đi, là có cha mẹ đồng hành cùng với con của mình. Được không ạ? Cái này cực kỳ quan trọng nha quý vị. Rồi chăm sóc tâm, yêu thương. Hãy nói với con là con hãy yêu thương bản thân mình đúng nghĩa. Đặc biệt này, đây là một thứ mà rất nhiều người làm cha, làm mẹ, làm ông, làm bà hay mắc phải, tức là so sánh con của mình với con nhà người khác. Con của mình học không được giỏi, con của mình không được lanh lợi, con của mình là bắt đầu về so sánh và chì chiết con của mình. Đây là một cái lỗi rất lớn của những người làm cha làm mẹ. Mỗi người sinh ra trong một cái điều kiện hoàn cảnh khác nhau, mỗi người sinh ra có một cái ngoại hình khác nhau, và chúng ta cần phải khai thác và khơi thông tất cả những cái điểm tốt của con của mình, mà hãy biến con của mình trở thành một phiên bản tốt nhất, chứ đừng biến con của mình trở thành một cái phiên bản của bất kỳ đứa trẻ nào khác ở trong lớp, ở trong xã hội. Nếu như chúng ta đưa ra một cái phép so sánh thì con của mình nó sẽ càng tự ti và mặc cảm. Có đúng vậy không quý vị? Có đúng vậy là chúng ta hay so sánh không hả? Ồ, tại sao con nhà người ta học giỏi như vậy, con người ta tốt như vậy mà con mình gì? Là gì? Học ngu, tao nuôi mày mà học ngu, mày làm cái gì mà đến học bây giờ được thế này? Bảo thầy ngu thì do gen thôi. Rồi, so sánh. Thứ hai nữa là gì? Lắng nghe mà không áp đặt. Thưa quý vị, một thứ mà chúng ta hay gặp đó là hay áp đặt quan điểm của người lớn, bắt con phải thế này, phải thế kia. Ở đây ai đã từng đọc cái bài thơ bức thư Cha xin lỗi con trong cuốn Đắc Nhân Tâm? Ai đã đọc cái bài bức thư này rồi? Hãy tha lỗi cho con, hãy tha lỗi cho cha. Đọc chưa? Hãy đọc cái bức thư này. Một bức thư của một người cha xin lỗi con của mình. Bởi vì chúng ta thường đặt tư duy của người cha, người mẹ lên con, chứ không phải là đứng vào hoàn cảnh địa vị của con để xử sự. Có phải vậy không ạ? Kể cả chúng ta cũng vậy, hay áp đặt quan điểm của gì? Của mình. Vậy thì làm thế nào để chúng ta tôn trọng, lắng nghe, ghi nhận ý kiến của con? Đừng có lấy vai trò tư cách là người làm cha, làm mẹ, làm thầy, làm cô để áp đặt. Hãy đặt là nếu như mình là con thì mình có xử sự như vậy không?
Trong lúc đó con cũng đã cố gắng rồi, cũng đã nỗ lực rồi, nhưng mình vẫn gì? Vẫn chửi mày gì? Mày ngu để đủ cái thứ. Rồi khám phá giá trị của bạn, khuyến khích trẻ khám phá và trân trọng những cái đặc điểm riêng của mình. Hiện nay một cái sai lầm của ngành giáo dục, người ta gọi là gì? Giáo dục kiểu bỏ tù tri thức. Tức là đóng gói và bắt buộc tất cả mọi đứa phải làm giống như thế này. Đó là tư duy giáo dục bỏ tù tri thức. Nhưng giáo dục đúng là cách mà chúng ta phát hiện ra mỗi đứa trẻ trong nhà của mình, mỗi đứa học sinh trong lớp của mình là một tính cách, một nhân cách và một phong cách khác nhau. Việc của chúng ta là tìm cái điểm đó để giúp cho nó phát huy tối đa năng lực, khả năng và nhận thức của gì? Của bạn. Chứ không phải là đánh đồng tất cả. Kể cả trong nhà của chúng ta 2-3 đứa con, nhưng mà tất cả mọi thứ có khác nhau không? Khác nhau. Vì vậy mà chúng ta cần phải gì? Giá trị độc đáo. Và làm thế nào để nó trở thành phiên bản tốt nhất của nó là được. Trong nhà một đứa thích hát thì cho nó hát, một đứa thích nhảy cho nó nhảy, một đứa thích đá bóng cho nó đá bóng, đừng bắt đứa đá bóng này học hát. Đúng không? Chúng ta hay có là trong nhà chị hát đàn hay như vậy mà tại sao mày đàn ngu vậy, mày học cái chị mày kia. Là như vậy chúng ta không kích hoạt được cái gì? Cái điểm. Và hãy nhớ, hãy tìm kiếm những cái điểm độc đáo, những cái điểm khác biệt và những cái điểm của nó để kích hoạt nó phát triển tốt lên. Được không ạ? Đó. Rồi xây dựng niềm tin. Đa số hiện nay chúng ta không giúp cho trẻ tự tin vào chính mình. Đa số là chúng ta không giúp cho trẻ tự tin vào bản thân mình có thể được làm được nhiều hơn thế nữa. Mà bố mẹ, thầy cô giáo thường ta hay nói là chìm hàng, chứ không phải là kích hoạt. Một lời nói động viên đúng lúc, một lời nói khích lệ đúng lúc của bố mẹ, của cô giáo thì có thể kích hoạt được cái khả năng tiềm ẩn của trẻ. Nhưng chỉ cần một câu chê bai thôi là ngay và lập tức dập tắt mọi cái gì? Mọi cái năng lực của trẻ đi. Đồ ngu đấy, đồ này đồ kia thì con cũng mặc định mình là có lẽ là cũng ngu luôn. Chúng ta có thấy cái tình trạng này không ạ? Cho nên hãy tìm những cái điểm tuyệt vời của trẻ để kích hoạt nó lên, được không ạ? Đó. Xây dựng lòng tự trọng, tình yêu thương bản thân là nền tảng giúp cho phát triển tâm lý lành mạnh. Giai đoạn này trẻ rất là nhạy cảm với những lời nhận xét của người ngoài. Trẻ rất nhạy cảm. Một lời khen là nó có thể lên mây, nhưng mà một lời chê là nó có thể gì? Rớt xuống đáy. Tức là nó chưa quản trị được cảm xúc. Và người ta nói là gì? Giai đoạn này là giai đoạn mà trẻ rất dễ bị căn bệnh ăn mày cảm xúc. Chúng ta hiểu cái căn bệnh ăn mày cảm xúc không ạ? Ăn mày cảm xúc tức là người ta cần cái cảm xúc đó để gì? Một là nó thăng hoa, hai là nó gì? Tưởng thưởng. Cho nên giai đoạn này là giai đoạn cần bố mẹ thấu hiểu, quan tâm, động viên, khích lệ. Được không ạ? Chúng ta có nên làm như vậy không ạ? Hãy như vậy để kích hoạt cái khả năng đó. Rồi, chăm sóc tâm. Đặc biệt giáo dục giới tính khoa học thì sắp tới Bác Râm sẽ có một cái chương trình để giáo dục về giới tính cho tuổi vị thành niên, để chúng ta biết được là tại sao chúng ta không giáo dục cho trẻ về giới tính vị thành niên mà lại để cho trẻ tự bơi giữa một rừng gì thông tin mà toàn là thông tin độc hại. Vẽ đường cho hươu chạy, nhưng nếu chúng ta không vẽ đường thì hươu sẽ đâm vào bụi gai. Cho nên là gì? Bắt buộc là chúng ta phải giáo dục cho trẻ về gì? Khoa học.
tuổi dậy thì này, cái kinh nguyệt như thế nào, rồi sinh hoạt như thế nào, dạy cho bé giới hạn thân thể như thế nào, và đặc biệt là phải biết nói không, phải biết nói không với tất cả những hành vi xâm phạm, xâm hại, những hành vi ảnh hưởng tới người khác và bản thân. Nhưng đã bao giờ là những người làm cha làm mẹ chúng ta dạy con về điều này chưa? Ít khi, đúng không ạ? Ít khi chúng ta dạy con nói không. Cho nên là gì? Trẻ rất bệ. Đấy. Vậy thì tôn trọng bản thân, tôn trọng người khác, đó là đạo đức và cũng là được cái mà được pháp luật gì? Bảo hộ. Bởi vì các cháu không hiểu, cho nên dễ bị gì? Sai phạm. Tôn trọng đạo đức, nhân phẩm, thân thể của người khác, đó là vừa là đạo đức nhưng mà vừa là đi pháp luật. Không nhận, thừa nhận ạ. Cho nên là chỉ cần phải giáo dục về giới tính để biết được một cách rất là khoa học, rất là cởi mở để tránh những cái tình trạng đáng tiếc có thể xảy ra. Đó. Thay vì tránh né, thay vì coi đây là cấm kỵ, thì hãy cung cấp những thông tin đầy đủ, chính xác. Bởi vì chúng ta không thể bảo vệ được những thứ mà chúng ta không hiểu biết. Con của chúng ta không bao giờ yêu thương và bảo vệ được những thứ mà con không biết. Cho nên chúng ta cần phải cung cấp những kiến thức đúng chuẩn để con biết yêu thương và biết bảo vệ. Và cần phải được dạy về giới hạn thân thể, biết cách nói không với những hành vi xâm phạm, và hiểu rằng tình yêu tuổi học trò phải là một tình yêu trong sáng. Chúng ta không thể cấm được cái tình yêu tuổi học trò, bởi vì tuổi học trò, cái tình yêu của tuổi học trò sẽ là cái tình yêu đẹp nhất, mơ mộng nhất, và nó sẽ đi vào kỷ niệm của các con. Nhưng nó cũng là nỗi đau lớn nhất mà nó sẽ đi vào trong tâm thức của các con nếu như tình yêu đó không đủ. Và những cái tổn thương của tuổi học trò sẽ là để lại một vết đau trong tâm thức mà các cháu có thể mang theo suốt cả cuộc đời. Nó là đẹp nhất á, nhưng nó cũng là tổn thương lớn nhất nếu như chúng ta không biết hướng dẫn cho các cháu yêu đúng nghĩa, yêu đúng cách, bảo vệ đúng nghĩa. Bởi vì khi mà bác Sâm điều trị cho rất là nhiều trường hợp, tức là gọi là tổn thương về tâm thức á, hầu hết là các nỗi đau mà các cháu gánh phải trong thời kỳ gì? Tuổi thơ. Hãy chữa lành cái đứa trẻ ở bên trong, tất cả những cái đứa trẻ mà một tuổi thơ không được yêu thương, bố mẹ sống không tình cảm với nhau, bố mẹ ly dị nhau, bố mẹ thế này thế kia, mà những cái hình ảnh nó ám ảnh suốt cả cuộc đời của đứa trẻ. Những cái nỗi đau này là một vết sẹo rất lớn trong tâm hồn của trẻ em. Cho nên chúng ta hãy quan tâm đúng nghĩa với những cái này, được không ạ? Chúng ta có nên làm vậy không ạ? Cực kỳ quan trọng quý vị ạ. Những vết thương, những cái bệnh về thân thì chúng ta có thể điều trị rất dễ, nhưng những tổn thương về mặt tâm sinh lý của các cháu mãi chúng ta rất khó để giải quyết, và có thể trở thành một nỗi đau, một nỗi ám ảnh suốt cả cuộc đời của con trẻ. Cho nên chúng ta hãy làm cái điều gì đó cho con của mình. Đó. Chăm sóc để phát triển về nhận thức này. Ở đây thì chúng ta sau này hướng dẫn cho các cháu tư duy phản biện, khuyến khích các cháu luôn luôn đặt câu hỏi. Một trong những đỉnh cao của học tập cũng như giác ngộ là đặt câu hỏi. Người nào biết đặt câu hỏi hay thì sẽ có câu trả lời đúng. Đừng bao giờ tin theo một chiều hết, mà bất
kỳ điều gì người khác nói với mình, luôn luôn đặt câu hỏi. Kể cả ngày hôm nay bác sĩ Sâm có nói thì chúng ta cũng phải luôn luôn đặt câu hỏi là bác sĩ Sâm nói cái là đúng trong trường hợp nào, cái nào phù hợp hay không, phù hợp với mình hay không. Chúng ta phải luôn luôn đặt câu hỏi, đừng bao giờ chỉ nghe người khác nói và làm theo, và hãy đặt câu hỏi điều này có đúng hay không, điều này có phù hợp hay không, trong hoàn cảnh này thì câu nói đó như thế nào. Hãy luôn luôn đặt câu hỏi và luôn luôn để cho các cháu sáng tạo. Tuổi trẻ là tuổi mà các cháu có thể sáng tạo, và chúng ta biết được rằng hiện nay tuổi 9x, 10x và tuổi gì? Gen Z là những tuổi mà có khả năng sáng tạo, đột phá phi thường, và người ta nói là thành công không đợi tuổi. Cho nên đừng bao giờ giới hạn cái khả năng sáng tạo của trẻ hết. Cho nên bây giờ chúng ta thấy rất là nhiều chủ doanh nghiệp, rất là nhiều ông chủ ở tuổi rất gì? Rất rất trẻ. Đó là cái khả năng sáng tạo của trẻ, đừng bao giờ giới hạn, đừng bao giờ nghĩ nó là còn trẻ con hết. Rồi kiên trì. Cái tuổi trẻ là mà tuổi gì? Mau gì? Mau chán nhất. Làm cái gì mà không có kết quả là ngay và lập tức là gì? Bỏ cuộc chạy lấy người, đúng không ạ? Làm cái gì mà cảm thấy không là gì? Thay đổi ngay. Cho nên là kiên trì. Vậy thì muốn có kiên trì bắt buộc phải dạy cho họ có một cái gì? Một cái tư duy, một kiến thức đúng. Định hướng giá trị, hướng dẫn trẻ học tập vì giá trị sống, không chỉ vì điểm số. Đây là một căn bệnh của nền giáo dục, đó là học vì điểm số. Và chúng ta sẽ thấy một thực tế hiện nay, tất cả những đứa học giỏi ở trong trường cấp 3 và trường đại học lại chưa chắc đã phải là những người thành công nhất trong cuộc sống. Những đứa học giỏi nhất tại cái thời điểm mà bạn của bác Sâm lại là những đứa mà sau này ra đời làm thuê. Vì sao? Vì nó học giỏi cho nên nó có một cái chuyên môn tốt, có một chuyên ngành tốt, thì nó chỉ phát huy tối đa cái chuyên ngành của nó thôi. Nhưng những thằng mà nghịch nhất, những thằng mà năng động nhất, những thằng ở trong cấp 3 thì những thằng đó ra đời lại là những thằng thành công nhất, bởi vì nó không giỏi cái gì cả nên nó mở công ty, nó thuê mấy thằng giỏi về làm cho nó. Đó mới là gì? Ông chủ. Cho nên là gì? Kể cả trẻ em hiện nay chúng ta, đôi khi chúng ta bố mẹ đang áp đặt là con phải học điểm gì? Điểm 10, điểm giỏi, phải hơn thằng bên cạnh, phải là nhất lớp, nhì lớp, cho còn tụt xuống là bắt đầu về nhăn rồi. Nhưng chúng ta chưa bao giờ đặt ra là gì? Học để sống, chứ không phải là học để làm. Hiện nay cái ngành giáo dục của chúng ta đang có một cái hạn chế là dạy tất cả mọi người ra để làm một công việc gì đó, làm một cái nghề gì đó, chứ chưa thực sự dạy họ ra để gì? Để sống. Dạy con người để sống mới là vấn đề quan trọng. Nhưng mà chúng ta đang dạy để gì? Đa số dạy để ra làm thuê, dạy để ra làm chủ cuộc đời của mình, để ra làm chủ doanh nghiệp của mình, để ra quản trị được cuộc đời của mình. Cho nên chăm sóc trí tuệ của tuổi trẻ không chỉ là việc đảm bảo kết quả học tập tốt, mà còn là một môi trường nhẹ nhàng khơi gợi đam mê, phát triển tư duy độc lập. Trẻ cần phải khuyến khích đặt câu hỏi, tư duy phản biện và tư duy sáng tạo. Và nền giáo dục trong tương lai sẽ là nền giáo dục sự sống, nền giáo dục khai phóng, và nền giáo dục giúp cho một đứa trẻ trở thành phiên bản tốt nhất của chính nó. Người ta gọi là nền giáo dục thuần tự nhiên. Tôi đã bao giờ nghe cái từ này chưa? Cụm từ là nền giáo dục thuần tự nhiên chưa? Nền giáo dục thuần tự nhiên sẽ là một nền giáo dục của tương lai. Chúng ta không bắt 2-3 đứa trẻ này nó phải trở thành người giống như nhau, mà những đứa trẻ này nó sẽ trở thành những phiên bản tốt nhất của chính nó. Hoa hồng thì cứ tỏa sắc theo hương hoa hồng, còn hoa cứt lợn thì nó vẫn tỏa sơn theo hoa cứt lợn, có sai đâu. Nhưng mà bây giờ cứt lợn lại muốn
nhưng cũng là lỗi của gì? Giáo dục. Chúng ta hiểu cái chỗ này không ạ? Tại sao nó không để nó tỏa hương theo cái cách riêng của nó đi? Nó không cần ai khen, không cần ai chê chết, nó chỉ phát huy tối đa năng lực sở trường và nó chỉ cần tỏa hương ra theo đúng cái mùi mà Thượng Đế đã ban cho nó thôi. Mùi hôi, có cái hay của mùi hôi đâu không? Hả? Có người thích mùi thơm nhưng có người thích mùi mùi thối. Có không? Đừng bao giờ định hướng cái đẹp giống nhau hết. Chúng ta đang sai lầm là tất cả những người bây giờ làm thẩm mỹ sai bét hết á. Cái mặt của mình như thế này mà chỉ lại muốn tạo thành một cái mặt giống người khác, cực kỳ vô duyên. Có phải không? Chúng ta có phải thấy tất cả những người làm phẫu thuật thẩm mỹ xong đẹp đến nỗi mà vô duyên? Có không? Đẹp đến nỗi vô duyên. Đúng. Tức là tất cả những cái nếp nhăn, tất cả những cái biểu cảm xúc không còn nữa. Sửa mũi, sửa má, sửa đều trở thành gì? Vô hồn. Mà hay nói là đồ vô duyên là duyên lặn vào trong. Vậy thì chúng ta đừng định nghĩa cái đẹp của người này gán vào cái đẹp của người kia. Cái mũi của người kia cao mới đẹp, cái mũi của mình tẹt mới là đẹp. Có đúng không nào? Tại sao lại phải bắt mọi người phải mũi cao? Da chúng ta đen mới là gì? Đẹp. Đúng không? Cái thằng da đen thì nó phải tự hào nó da đen nó đẹp chứ. Đen quý phái chứ, đúng không? Đó, thì cho nên là chúng ta hiểu là cái nền giáo dục của chúng ta đang có cái sai lầm, tức là gì? Bắt áp đặt tư duy của người khác, phải thế này phải thế kia, nhưng không khuyến khích nó đặt câu hỏi và không khuyến khích nó trở thành cái phiên bản tốt nhất của nó. Và bác Trâm rất là khuyến khích tất cả mọi người hãy hướng tư duy của con trẻ theo kiểu nó, giúp cho nó trở thành phiên bản tốt nhất của nó. Còn trở thành cái gì, miễn là nó trở thành phiên bản tốt nhất của nó là được. Đúng không ạ? Tại sao lại bắt một cái người này trở thành cái người kia? Vậy thì phải có tư duy phản biện, phải có tư duy sáng tạo, phải kiên trì và phải gì? Định hướng được giá trị sống cho con trẻ. Được không ạ? Đây là vấn đề vô cùng quan trọng. Và chăm sóc linh hồn, đây là thứ mà hiện nay kể cả người lớn cũng như mọi người, đặc biệt là trẻ em, chưa hiểu sâu sắc về chữ linh. Rất là nhiều người bỏ qua. Nhưng linh là giúp trẻ kết nối với các giá trị sống cao đẹp, phát triển đạo đức và tìm thấy ý nghĩa cuộc sống. Chân thật, tử tế, biết ơn, chia sẻ, việc hướng dẫn trẻ thực hành thiền giúp cho trẻ tăng cường được lắng nghe chính mình, kết nối với chính mình, lắng nghe và kết nối với bố mẹ, lắng nghe và kết nối với thiên nhiên. Linh, bác Trâm hay nói một cách đơn giản để cho mọi người dễ hiểu, đó là tất cả những thứ mà người ta sẽ ghi vào trong điếu văn khi mình chết đi. Chúng ta muốn người ta sẽ ghi những cái gì vào trong cái điếu văn khi mình ra đi á, đó mới chính là di sản mình để lại cho cuộc đời này. Khi mình chết đi thì người khác phải nhớ về ông bác sĩ Sâm này, nhớ về cái gì? Đó chính là linh, đó chính là giá trị sống, đó chính là thứ di sản mà để lại trường tồn với gì? Với thời gian và năm tháng. Đó là ý nghĩa sống, đó là mục đích sống, đó là sự kết nối, đó là những cái mà chúng ta đã tạo ra cho xã hội. Vậy thì chúng ta hãy luôn luôn dạy cho các cháu, đó là trở thành một phiên bản tốt nhất, để dùng cái phiên bản tốt nhất đó phục vụ xã hội. Đó chính là sâu sắc của linh đó. Rồi, như vậy
Còn có một cái vấn đề cụ thể nhỏ nhỏ, đó là trong cái tuổi này thường có hai cái bệnh mà liên quan, đó là gì? Mụn trứng cá và rối loạn về gì? Kinh nguyệt. Mụn trứng cá cái tuổi này có nhiều không ạ? Rất là nhiều. Cái tuổi thay đổi nội tiết này, cái tuổi dậy thì này, rất là nhiều mụn trứng cá do rối loạn về nội tiết, do chế độ ăn sai, do nhiễm độc, do uống nước ngọt quá nhiều, do thức khuya quá nhiều, cho nên là kèm theo vào cái rối loạn nội tiết nữa. Cho nên là gì? Cần phải giảm đường, giảm dầu mỡ, thải độc, uống nước hydrogen ion kiềm là cách để giúp cho cơ thể của các cháu sạch, nội tiết được ổn định. Nếu như tất cả những trường hợp điều trị mụn ngoài kia mà không thay đổi lối sống, không bao giờ giải quyết được cái mụn đâu. Đến nằm bôi thuốc, chúng ta đang xử lý phần gì? Phần ngọn. Nhất trí là nếu như mụn quá nhiều thì chúng ta cần phải gì? Xử lý cái phần ngọn trong thời gian đầu, nhưng sau đó rồi bắt buộc chúng ta phải thay đổi gì? Gốc rễ. Đó là dinh dưỡng, đó là lối sống, đó là uống nước hydrogen ion kiềm, đó là bổ sung vi chất dinh dưỡng, đặc biệt trẻ em tuổi này thiếu kẽm trầm trọng. Thiếu kẽm là một trong những nguyên nhân gây mụn trứng cá. Thức khuya là một trong những nguyên nhân gây mụn trứng cá. Ăn nhiều chất đường mỡ, chất thực phẩm fast food là nguyên nhân gây mụn trứng cá. Chúng ta hiểu không ạ? Thiếu vận động cũng là nguyên nhân gây nên bít tắc lỗ chân lông, gây nên mụn trứng cá. Đó. Rồi, thì cái mụn trứng cá này chúng ta cũng thể rất là đơn giản, chúng ta có thể giải quyết được. Rồi, thứ hai nữa là vấn đề bắt đầu gì? Có kinh nguyệt. Cái tuổi này là tuổi mà bắt đầu xuất hiện gì? Kinh nguyệt. Và chúng ta biết là nếu như một đứa trẻ rối loạn về nội tiết ở giai đoạn sớm thì nó kéo tụt cái gì? Kéo tụt cái sinh lý của nó xuống. Và đây là một cái báo động. Hiện nay trẻ em bị rối loạn nội tiết tố diễn ra rất nhiều do trong nước uống và thực phẩm có chứa gì? Có chứa gì? Chất kích thích, chất tăng trưởng, kim loại nặng và hạt vi nhựa gây nên rối loạn nội tiết tố. Và nếu như quý vị vào khoa nội tiết nhi thì mới thấy được nỗi đau, đó là những em gái 6-7 tuổi đã có kinh nguyệt rồi. Và điều trị cái này khó vô cùng quý vị, bởi vì không phải là tự nhiên các em bị, mà các em đã bị đầu độc, bị cha mẹ đầu độc cả gì nhiều năm rồi. Làm dùng sữa động vật có chất kích thích, làm dùng nước uống có chất bảo quản, có đường hóa học, vân vân, thì dẫn tới. Vậy thì chúng ta cần phải thấu hiểu để hạn chế gì? Stress. Và sẽ có cách nào để chúng ta giúp cho cải thiện được cái tình trạng rối loạn về gì? Kinh nguyệt của trẻ. Chúng ta hiểu cái chỗ này không ạ? Nó vô cùng quan trọng đó quý vị ạ. Đó. Vậy thì phòng ngừa các cái vấn đề phổ biến căng thẳng và tự ti này, hiện nay có hai thứ về tâm lý mà con trẻ của chúng ta đang mắc phải. Đó là stress về gì? Học tập. Con học có nhiều không? Sáng cũng học, trưa cũng học, tối cũng học, không có thời gian nghỉ, không có thời gian chơi và không có thời gian sinh hoạt nữa. Chúng ta đang sai rất lớn quý vị ạ. Chúng ta bắt các đứa trẻ học những thứ mà nó không muốn học, và những thứ chưa chắc đã giúp ích cho cuộc đời của nó thì lại bắt học quá gì? Quá nhiều, học hết lớp này sang lớp khác. Tôi đang nhớ cái hồi còn tôi đi học á, là một tuần chỉ học cái gì? Thứ hai, thứ ba, thứ tư, thứ năm nghỉ, học thứ sáu, thứ bảy, chủ nhật nghỉ, buổi chiều học một buổi thôi. Buổi chiều là gì? Đi tắm truồng, đi ra ngoài đồng, đi tơi, đủ cái trò, đi chăn trâu, đi cắt cỏ, đi làm đủ thứ chăn trâu cắt cỏ thì mới có những đứa trẻ khỏe mạnh cả thể chất lẫn tinh thần. Còn sáng học, trưa học, tối học, rồi chưa kịp ăn đã đi học ca trưa nữa, thì những đứa trẻ đó nó sẽ bị khiếm khuyết một mớ kiến thức hỗn loạn, nhưng lại không có được một cái gì? Một cái sự phát triển toàn diện về nhân cách. Chúng ta đang sai đó này. Cho nên là gì?
tăng cường gì? Nhẹ nhàng thôi, đừng có bắt học quá nhiều. Bây giờ học làm gì quá nhiều, toán tổng trừ nhân chia làm cái gì quá nhiều. Trong lúc đó chỉ cần một enter thôi thì cái gì nó cũng ra rồi. Tại sao lại bắt phải học toàn những bài quá gì? Chỉ có sau này chúng ta hiểu những người nào đi chuyên về lĩnh vực toán học thì mới học những cái phức tạp thôi. Bây giờ tôi thấy là gì? Một trong những cái môn mà tôi không ứng dụng được nhiều nhất đó là gì? Tích phân, vi phân, đủ thứ ra hình học, đường giác học, mà cuối cùng là gì? Ra đời chúng ta áp dụng nó vào trong cuộc sống bao nhiêu? Nhưng cái mà chúng ta làm thế nào để chúng ta sinh tồn trong cuộc đời này thì không được học này. Làm thế nào để nhìn ăn một bữa không chết, nhìn ăn 2 bữa không chết, nhìn ăn 3 bữa không chết này. Làm thế nào để chúng ta có thể không bị chết trôi với lũ này. Làm thế nào để người khác chửi mà mình vẫn cười này. Khó không? Người khác chửi mà con vẫn cười được, đó là một kỹ năng đỉnh cao. Thể hiện sự bức xúc bực bội của mình là bản năng của một loài động vật, nhưng cười được khi người ta chửi mình, đó là bản lĩnh, đó là nhân cách của một con người có trí tuệ. Không phải dễ đâu quý vị. Chửi là mình chửi lại liền đúng không? Ta chửi một câu là mình chửi lại 2 câu, đánh lộn nhau. Nhưng mà hôm sau khi người khác nói xấu mình, chửi mình thì nhăn răng cười và cảm ơn bạn, là bạn đã gánh cho mình bớt một chút nghiệp. Vậy thì theo quý vị nha, khi người ta nói xấu mình, người ta chửi mình mà mình nhăn răng lại cười và cảm ơn họ thì họ có chửi tiếp rồi không? Tôi nghĩ là chắc chắn họ sẽ không chửi tiếp nữa, bởi vì mình chửi nó mà nó lại quay lại cảm ơn mình thì có cái gì để mà nó chửi nữa, đúng không? Cảm ơn bạn là ngày hôm nay bạn gánh cho mình một chút gì. Đó là cách mà gì cần phải giáo dục con của mình á. Chứ còn mấy thằng kia nói một câu, mình nói cả một câu là 2 thằng gì đánh lộn ngay không ai. Kiểm quản trị đó. Rồi tự tin mặc cảm, tự trọng, công nhận giá trị, lắng nghe, không phán xét. Đa số chúng ta chưa kịp nghe gì đã vội phán xét rồi. Nghe hàng xóm nói một câu, nghe cô giáo nói một câu là về quay trở lại phán xét và nói con rồi, trách móc con rồi, chưa kịp phân tích đa chiều. Cho nên là làm cho con của mình là bị gì? Tự ti mặc cảm, đúng không ạ? Đó. Rồi phòng ngừa quan hệ tình dục sớm, cần phải giáo dục sớm quan hệ về tình dục, cần phải nói chuyện một cách cởi mở những cái hậu quả mà gây ra, và những điều gì các con có thể được yêu, nhưng giới hạn của các con đi đến đâu. Tình yêu của tuổi học trò phải như thế nào, nó để lại bao nhiêu cái hệ lụy nếu như những điều này xảy ra, và pháp luật cấm. Chúng ta phải giải thích rõ hậu quả của những việc đó, pháp luật cấm như thế nào để cho các em không vi phạm pháp luật. Bởi vì đa số những người vi phạm pháp luật là vì họ không biết, không được học và không hiểu điều đó là cấm. Có phải vậy không ạ? Đa số là như vậy. Và cuối cùng là gì? Vậy thì tạo ra không gian an toàn, phải hiểu mình, yêu mình, thì sẽ có những cái chương trình chuyên sâu để giúp cho những đứa trẻ hiểu biết về quan hệ tình dục như thế nào là lành mạnh, là yêu thương đúng cách để không lạm dụng. Đó. Vậy thì quay trở lại cho thầy một cái slide. Quay trở lại cái trang cuối cùng. Vậy thì thông điệp đó là hãy nuôi dưỡng nội lực cho con, hãy thấu hiểu và trao cái chìa khóa. Và thưa quý vị, cái việc này đòi hỏi phải có sự phối hợp giữa gia đình, nhà trường và xã hội. Việc này không phải là của riêng ai. Và đặc biệt đó là trong gia đình, bố mẹ chính là những người thầy đầu tiên, cũng là những người thầy mà luôn luôn kề cạnh bên cạnh con. Chúng ta không phải chỉ có cho con ăn về gì? Vật chất. Và hãy nhớ cho bác sĩ Sâm này, gì? Một bữa ăn của chúng ta đầy đủ gì? Tứ thực. Là thức ăn để nuôi gì? Nuôi thân. Thức ăn để nuôi dưỡng cảm xúc. Thức ăn để nuôi dưỡng tình yêu thương. Và thức ăn để nuôi dưỡng trí tuệ. Khi
Và chỉ khi chúng ta cho con của mình đủ 4 loại thức ăn đó thì con của chúng ta mới có thể phát triển một cách gì? Khỏe mạnh và bình an. Được không ạ? Vâng, như vậy thì cái chương trình chia sẻ buổi sáng ngày hôm nay xin được tạm dừng tại đây. Và một lần nữa thì xin chân thành cảm ơn quý vị đã đồng hành và lắng nghe. Hy vọng chúng ta hãy nhận được một cái giá trị gì đó để từ đó chúng ta biết về kết nối với con của mình, với cháu của mình để thấu hiểu hơn, để thông cảm, để yêu thương và để chăm sóc con của mình đúng gì?